Chào bạn đến với podcast Thảo Vũ. Podcast chia sẻ những hiểu biết, phương pháp, kinh nghiệm để có thêm nhiều hạnh phúc trong cuộc sống và trong dạy con. Podcast này sẽ được phát vào lúc 15 giờ chiều, giờ Đức, 2 tuần một lần vào ngày Chủ nhật, giờ mùa đông, tức là vào 21 giờ tối, giờ Việt Nam. Các bạn có thể nghe những chia sẻ này qua podcast Happy Parenting trên các nền tảng Anchor, Spotify, Google Podcast và Amazon Music cũng được phát cùng ngày. Có lẽ là nhiều bạn cũng đã biết đến câu chuyện ngụ ngôn Chú bé chăn cừu, cậu bé nói dối và đã đọc nó cho con nghe. Câu chuyện kể về cậu bé chăn cừu trong lúc cảm thấy nhàm chán đã nghĩ ra một trò vui để tiêu khiển cho bản thân bằng cách lừa dối những người trong làng rằng có sói đến tấn công đàn cừu. Sau vài lần phải bỏ giờ công việc để chạy đến cứu cậu bé, những người trong làng đã rất tức giận vì bị lừa, đã không còn tin vào lời kêu cứu của cậu, không đến giúp cậu nữa khi cậu cần sự giúp đỡ thực sự. Và kết cục là cậu bé chăn cừu dù đã may mắn thoát chết, nhưng cả bầy cừu đã không thể thoát nạn trước sự tấn công của con sói hung dữ. Câu chuyện này có thể nói là một ví dụ điển hình về việc nói dối và hậu quả to lớn khi đánh mất lòng tin của người khác. Chú bé chăn cừu, một đứa trẻ ham chơi, nghịch ngợm, chỉ đơn giản là trong lúc rảnh rỗi và cảm thấy nhàm chán đã nghĩ ra trò tiêu khiển cho bản thân mà không lường trước được những hậu quả của lời nói dối tưởng như vô hại của mình. Và những người dân trong làng sau khi bị lừa một vài lần đã không còn tin vào những gì cậu nói nữa. Ngay cả thái độ hốt hoảng, cầu cứu, van xin của cậu cũng không làm họ quên đi ấn tượng rằng họ đã bị lừa, đã bị mang ra làm trò tiêu khiển và không muốn phung phí niềm tin của mình một lần nữa. Chúng ta có lẽ là cũng không ít lần phải đối mặt với việc con nói dối, con không thành thực. Vậy thì vì sao con chúng ta nói dối? Làm thế nào để nhận biết rằng con không thành thực và liệu có những cách thức cụ thể gì để giải quyết việc này một cách hiệu quả? Đây là 3 nội dung chính mà tôi muốn chia sẻ cùng các bạn trong số podcast ngày hôm nay. Trước khi đi vào 3 nội dung chính này thì tôi muốn lưu ý rằng cho dù có thể bạn đang rất nôn nóng muốn biết ngay cách giải quyết cụ thể như thế nào, thì bạn cũng không nên bỏ qua chia sẻ về 2 nội dung đầu. Bởi cũng như nhiều việc trong cuộc sống, để tìm được cách giải quyết lâu dài, ổn thỏa cho một vấn đề thì cần phải hiểu được cái gốc rễ, căn nguyên của nó. Và khi đã hiểu được nguyên nhân sâu xa bên trong rồi thì nhiều khi là bạn cũng đã có những ý tưởng của riêng mình, hiệu quả và hợp lý hơn để tháo gỡ những vấn đề mà bạn đang gặp phải. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào nội dung thứ nhất, đó là vì sao con chúng ta nói dối. Đã có khi nào bạn để ý xem một ngày mình nói dối bao nhiêu lần và theo bạn thì trung bình con người nói dối thường xuyên như thế nào trong một ngày? Về vấn đề này thì có những nghiên cứu khác nhau và phần lớn thì cho rằng chúng ta nói dối trung bình 25 lần một ngày, thậm chí là đến 200 lần một ngày. Việc nói dối ở đây bao gồm cả việc đưa ra thông tin không đầy đủ hay là không đính chính lại thông tin cho đúng. Nhưng cho dù là như vậy thì chẳng lẽ con người chúng ta là những sinh vật không đáng tin, có thể nói dối bất kỳ lúc nào và tất cả chúng ta đang sống trong một thế giới đầy sự lừa lọc hay sao? Nếu việc nói dối bao gồm cả việc đưa ra thông tin không đầy đủ và không đính chính lại thông tin cho đúng thì có lẽ là không ai trong chúng ta thực sự thành thực cả. Ví dụ có lúc chúng ta trả lời con, mẹ không biết, ba không biết, nhưng có phải là chúng ta thực sự không biết hay không? Hay là vì vội, vì không có thời gian, vì mong muốn con phải tự tư duy suy nghĩ mà chúng ta nói như vậy? Chúng ta cũng có chắc là mỗi lời khen, mỗi comment trên mạng xã hội về bạn bè chẳng hạn, có đúng như là chúng ta nghĩ hay không? Có đúng là chúng ta thực sự nghĩ anh ấy, cô ấy xinh đẹp, trẻ trung như ta tỏ ra ngưỡng mộ hay không? Và lời chúc của chúng ta có đúng là mong muốn mà ta thực sự cầu chúc cho họ hay không? Ta có thực sự vui, thực lòng hân hoan vì thành công của bạn bè như cách ta thả tim, bấm like, hay làm thế là vì lý do nào khác? Hoặc là trong nhà có chuyện buồn, cuộc sống có nhiều những vấn đề rắc rối, nhưng khi ai đó hỏi dạo này thế nào thì chúng ta trả lời rằng ổn, bình thường. Hoặc là ở trong nhà chúng ta chỉ trích, chê bai ai đó, nhưng rồi trước mặt họ thì chúng ta lại khen ngợi, cảm ơn. Hay là chúng ta đang ở nhà và có hàng xóm đến gõ cửa hoặc ai đó đến bất chợt thì ta bảo con ra nói với họ rằng mẹ cháu không có ở nhà đâu ạ, vì không muốn tiếp chuyện với họ. Trong trường hợp này thì ta nói dối và xui khiến con nói dối. Quay trở lại với câu chuyện ngụ ngôn chú bé chăn cừu, cậu bé nói dối.
Chúng ta kể cho con nghe là vì muốn răn dạy con, hy vọng con sẽ luôn nhớ đến câu chuyện đó, sẽ hiểu được tác hại của việc nói dối, việc làm mất lòng tin ở người khác sẽ gây ra những hậu quả gì và từ đó sẽ không làm điều tương tự. Nhưng thực tế là trong cuộc sống, nhiều lúc chúng ta lại giận dữ với con nếu như con thành thực và làm đúng như điều ta mong muốn con học được sau câu chuyện về cậu bé chăn cừu. Ví dụ như món ăn chúng ta nấu không hợp khẩu vị của con chê và không ăn thì ta phản ứng lại khiến con hiểu rằng con cần phải biết cách nói khác đi để làm đẹp lòng người khác, cho dù con thực sự không nghĩ như thế. Hay là nếu có ai đó hỏi han về gia đình của mình mà con thành thực kể lại, thì ta dặn con rằng không cần phải làm như vậy, không nên nói hết những chuyện của gia đình mình cho người khác nghe. Họ đâu có kể chuyện của họ cho mình nghe mà mình phải làm như vậy. Cứ như thế, chúng ta đã vô tình đặt ra tiêu chuẩn kép để hợp lý hóa sự nói dối, sự không thành thực của mình. Vậy tại sao chúng ta lại làm như vậy? Tại sao chúng ta lại nói dối? Đây là một câu hỏi rất liên quan đến bản năng sinh tồn của loài người. Để tồn tại được thì tổ tiên của chúng ta, từ thời nguyên thủy xa xưa, đã biết ngụy trang, đánh lạc hướng để đưa những con mồi lớn như là voi ma mút vào bẫy. Ngụy trang hay đánh lạc hướng là một hình thức của sự nói dối, không thành thực. Trong cuộc sống chúng ta có thể bắt gặp sự thiếu thành thực ở bất kỳ đâu. Từ những câu chuyện hàng ngày ở tầm vi mô đến những câu chuyện ở tầm vĩ mô được bàn luận rộng rãi. Và trong thương trường hay chiến trường, nhiều khi thành bại phụ thuộc rất nhiều vào việc bên nào có đủ khôn ngoan và bản lĩnh trước những cơn hỏa mù của thông tin, trước những cái bẫy thông tin được giăng ra, nơi mà sự thật và dối trá đan xen như mê cung, tầng tầng lớp lớp mà chỉ bằng những cái nhìn thông thường chúng ta sẽ không thể hiểu được nó cụ thể là gì. Có những nghiên cứu rất thú vị về sự nói dối ở trẻ, cho thấy trẻ ở mỗi độ tuổi có năng lực nói dối khác nhau. Từ 2 đến 3 tuổi là giai đoạn trẻ bắt đầu nói dối. Tuy nhiên thì những câu chuyện hay câu trả lời các em kể phần lớn xuất phát từ trí tưởng tượng và các em tin vào trí tưởng tượng của mình, chứ ít khi nằm ở việc các em chủ đích nói dối. Bắt đầu từ 4 tuổi, trẻ đã bắt đầu có những hành vi, lời nói thể hiện sự không thành thực và điều này tương ứng với một sự phát triển quan trọng. Ấy là khả năng hiểu rằng mình không phải là cái rốn, là trung tâm của vũ trụ, mà thế giới này muôn màu, muôn vẻ. Từ đó bước ra khỏi thế giới với quan điểm đơn chiều sang thế giới của đa chiều, một khả năng quan trọng để bắt đầu hình thành hiểu biết rằng có những suy nghĩ khác với mình và từ đó có thể đặt mình vào vị trí người khác để hiểu người khác nghĩ gì. Vì thế bắt đầu từ giai đoạn này, trẻ rất thích và chơi nhiều hơn các trò chơi đồ hàng, chơi đóng vai, thử nhập vai làm cha, làm mẹ, làm các con vật chẳng hạn. Có thể nói khi trẻ biết chơi đồ hàng, chơi đóng vai cũng là lúc trẻ bắt đầu hiểu được những quan điểm, thế giới khác ngoài mình và bắt đầu biết nói dối. Và chúng ta có thể thấy là ở trẻ tự kỷ thì hầu như các em không biết nói dối, các em rất thành thực và gặp khó khăn để hiểu cảm xúc của người khác. Cho nên có thể nói việc trẻ nói dối là một dấu mốc quan trọng trong sự phát triển, nhất là sự phát triển năng lực giao tiếp xã hội, khả năng đặt mình vào vị trí người khác, hiểu được cảm xúc của người khác. Nhưng cho dù là như vậy thì chúng ta không ai mong muốn con mình nói dối, nhất là lại nói dối mình, khiến mình mất lòng tin vào con thì thật là một điều vô cùng tệ hại. Vậy, ngoài việc nói dối là một sự phát triển quan trọng mà mỗi đứa trẻ phát triển bình thường, lành mạnh đều phải trải qua, thì có những nguyên nhân gì khác dẫn đến việc trẻ không thành thực? Có 6 nguyên nhân sau đây mà tôi muốn chia sẻ. Thứ nhất, trẻ nói dối là vì bắt chước. Cách ứng xử của những người xung quanh, đặc biệt là của chúng ta trong vai trò làm cha, làm mẹ, có một sự ảnh hưởng to lớn đến việc con nói dối hay không và nói dối ở mức độ nào. Suy nghĩ rằng con trẻ thì hiểu cái gì có thể nói là một suy nghĩ sai lầm. Bởi những hành động, lời nói của chúng ta đều không qua được những anten nhạy bén của con mình. Chúng ta chính là tấm gương cho con mình noi theo, mà một số những chia sẻ ở trên là ví dụ điển hình của việc chúng ta trực tiếp hoặc gián tiếp có ảnh hưởng đến sự thành thực của con. Bởi vậy việc ý thức rõ được hành vi, lời nói của mình trong vai trò làm cha mẹ, là hình mẫu, là tấm gương cho con là một điều vô cùng quan trọng. Thứ hai, trẻ nói dối để được ưu tiên, được công nhận, để được yên thân. Nhiều khi để cha mẹ thương mình, quan tâm đến mình hơn, trẻ sẵn sàng giả vờ đau, làm quá lên tình trạng của mình hay đổ lỗi cho anh chị em, bạn bè, thậm chí đóng vai nạn nhân để đạt được mục đích. Hay như là vì không thích những đồ ăn mà mẹ chuẩn bị mang đến lớp chẳng hạn,
Trẻ có thể đổ hết vào thùng rác và mang hộp không về nhà chỉ vì không muốn bị cha mẹ cằn nhằn là đã không chịu ăn trái cây và biết rằng là phải ăn bù nó vào buổi chiều. Thứ ba, trẻ nói dối vì xấu hổ, vì thiếu tự tin vào bản thân và vì thương cha mẹ. Khi làm điều gì đó sai, trẻ có xu hướng thấy có lỗi và có cảm giác xấu hổ. Những cảm giác này gây ra sự khó chịu mà trẻ không muốn đối diện, muốn lảng tránh nó và vì thế gạt phăng đi, chối bỏ những điều mình đã làm để không phải đối diện với những cảm giác khó chịu mà mình đang có nữa. Nhiều khi trẻ thổi phồng sự thật về bản thân mình, như là nói dối về kết quả học tập, về tình trạng của mình ở trường, để tỏ ra là mình ổn, mình không thua kém bạn bè. Ngoài lý do xấu hổ, không muốn đối diện với thực tế, thiếu tự tin, thì còn là vì trẻ thương cha mẹ, không muốn cha mẹ lo lắng về mình và nghĩ là mình có thể tự giải quyết được vấn đề của mình. Đây cũng là lý do mà vì sao nhiều khi đến gần hết học kỳ, gần hết năm học, chúng ta mới tá hỏa vì kết quả học tập của con giảm sút, hay là chỉ khi con có những biểu hiện tâm lý bất ổn một cách rõ ràng, chúng ta mới biết là con đang bị bắt nạt, bị chèn ép ở trường, ở lớp trong một thời gian dài. Thứ tư đó là trẻ nói dối vì chưa đánh giá được hậu quả. Câu chuyện ngụ ngôn chú bé chăn cừu, cậu bé nói dối là một ví dụ điển hình của việc trẻ nhiều khi không đủ năng lực để đánh giá được những hậu quả có thể xảy ra. Cho nên việc nói dối mới diễn ra nhiều lần và chú bé chăn cừu còn thực sự thấy vui vẻ vì đã có một trò giải trí trong lúc rảnh rỗi. Đó là một hình ảnh rất chân thực về trẻ, về sự vô tư hồn nhiên, ham chơi và ham vui. Bởi vì trải nghiệm của trẻ còn rất ít ỏi, khác xa với sự dày dặn của chúng ta. Cho nên, việc đơn giản như là trẻ không chịu đánh răng, không rửa tay cẩn thận hàng ngày mà chỉ làm cho qua loa cho xong chuyện, cũng là vì trẻ chưa lường hết được hậu quả cụ thể, dù đã được nghe cảnh báo nhiều lần. Cho đến khi răng bị đau, bị sâu hay bị đau bụng, bị bệnh phải đi bác sĩ chẳng hạn. Đây là một hiểu biết quan trọng mà chúng ta cần lưu ý khi tìm cách ứng xử với việc nói dối ở con, để biết là thế giới quan và kinh nghiệm của con hoàn toàn khác mình chứ không hề giống mình. Thứ năm, trẻ nói dối vì sợ, vì không muốn bị trừng phạt. Sự khắt khe, sự mắng mỏ, chì chiết, trừng phạt nặng nề là một trong những nguyên nhân chính khiến trẻ sợ hãi và phải tự nghĩ cách đối phó nhằm bảo vệ bản thân mình bằng việc nói dối hoặc là không làm gì cả. Nhiều trẻ không thích kể về những việc ở lớp hay kể về bản thân mình vì không nhận được sự cảm thông, chia sẻ từ cha mẹ. Nhiều trẻ sẵn sàng sửa điểm, mạo danh chữ ký của cha mẹ, thầy cô hay là quanh co bao biện cho những việc làm sai trái của mình. Ngoài sự xấu hổ thì còn là vì sợ bị trừng phạt, sợ bị thấy rằng mình là một đứa trẻ không tốt. Trong một số trường hợp, trẻ không dám nói thật với cha mẹ là còn vì sợ sức ép, đe dọa từ bên ngoài, từ bạn bè, sợ rằng các bạn sẽ tẩy chay, không chơi cùng, sẽ nói xấu mình hay là làm điều gì đó tương tự. Và thứ sáu đó là trẻ nói dối vì bị quá tải. Việc học ở trường, ở lớp, việc phải hoàn thành các bài tập, ôn luyện cho các bài kiểm tra và về nhà không có sự nghỉ ngơi mà còn có cả những trách nhiệm, công việc lớn nhỏ phải hoàn thành, cũng là một nguyên nhân khiến trẻ phải nói dối vì bị quá tải. Nhiều khi chúng ta cho rằng làm trẻ con là sướng, là vô lo vô nghĩ, chỉ ăn học và chơi. Nhưng sự thật thì lúc còn nhỏ, có khi nào chúng ta nghĩ khác đi như vậy hay không? Có khi nào chúng ta mong mình lớn lên thật nhanh để không phải học, không phải chịu sự quản lý o ép từ bố mẹ, để có thể sống theo ý mình, có thể làm những gì mà mình muốn hay không? Và khi còn nhỏ, có khi nào đó chúng ta nói dối mà nguyên nhân là vì bắt chước học theo người lớn, vì mong được chú ý, được công nhận, vì muốn được ưu tiên hơn, vì không muốn cha mẹ thất vọng về mình, vì cảm thấy xấu hổ, thiếu tự tin vào bản thân, vì sợ, vì không muốn bị trừng phạt, vì không đánh giá được hết hậu quả, vì quá tải hay là còn vì lý do nào khác nữa. Tôi nghĩ là sau khi nghe những chia sẻ về 6 nguyên nhân ở trên, chúng ta có lẽ đã có một bức tranh tương đối rõ ràng về việc vì sao con mình lại nói dối, và có thể là bạn đã có một số ý tưởng để giải quyết vấn đề này. Và để nhận biết việc con có đang nói dối hay không thực sự không phải là quá khó. Chúng ta không cần phải là chuyên gia FBI hay CIA hay là phải học qua bộ môn khoa học hình sự thì mới có thể phát hiện ra sự không thành thực ở con. Chỉ cần chúng ta sát sao, để tâm, để ý đến con thì có thể sẽ nhận biết được những khác thường thay đổi ở trong ngôn ngữ cơ thể của con.
Ví dụ như là con lảng tránh, vòng vo, phủ định hay không muốn nói về điều được cha mẹ quan tâm hay hỏi han. Giọng nói của con đột ngột không chắc chắn, lưỡng lự, lý nhí không rõ ràng, hoặc là con tức giận to tiếng hơn bình thường, cự cãi lại quyết liệt. Ánh mắt con chớp nhiều hơn bình thường, lảng tránh, nhìn ra chỗ khác, nhìn xuống, hoặc dán vào một điểm nào đó mà không nhìn thẳng vào mắt người đang đối thoại. Mặt biến sắc và cơ thể căng thẳng, không tự nhiên, hoặc nhiều khi là quá tự nhiên, vân vân. Vậy sau khi đã nắm được một số nguyên nhân và nhận thấy là con đang có điều gì đó che giấu, không thành thực, thì có những cách thức cụ thể nào để đối mặt với điều này? Và để giải quyết vấn đề này một cách rốt ráo, để việc con nói dối không lặp đi lặp lại nhiều lần thành thói quen và thành một tính cách xấu, thì chúng ta cần phải làm những điều gì? Việc đầu tiên, theo tôi, sau khi phát hiện con nói dối, đó là chúng ta nên rà soát, xem lại hành vi ứng xử của mình, xem lại những hình phạt của mình đối với con, có làm con sợ đến mức không dám nói thật hay không. Chúng ta nên xem lại con có bị quá tải, có bị quá sức với những yêu cầu, mong muốn đòi hỏi hay không để tự điều chỉnh. Bởi nhiều khi con phải nói dối không phải là do con muốn thế, mà là do sự bí bách của hoàn cảnh, tình huống mang lại, khiến con phải có cách đối phó, phải tìm cách tự bảo vệ, tự xoay sở với tình hình. Thứ hai, đó là công nhận những cố gắng thay đổi tích cực, hỗ trợ xây dựng bồi đắp lòng tự tin ở con. Về đề tài này thì tôi đã có những chia sẻ cụ thể trong podcast số 42 cách đây 2 tuần về giá trị của niềm tin mà bạn có thể tham khảo thêm. Thứ ba là thông cảm, bao dung với con. Sự thật là ai trong chúng ta cũng đã từng nói dối và nhiều khi vẫn tiếp tục nói dối cho đến cuối cuộc đời. Nên với những lời nói dối vô hại, không để lại hậu quả thì không nên tra khảo giáo diết, thúc ép khiến con có cảm giác hay bị ấn tượng là con là một đứa nói dối, là một đứa trẻ thực sự tồi tệ. Nhiều khi chỉ cần nói nhẹ nhàng, lần sau con đừng làm như vậy, con biết là con nói thật thì bố mẹ cũng không trách mắng gì cả. Thái độ dứt khoát không chào đón sự nói dối, nhưng khoan dung ngay cả khi con làm điều đó sẽ khiến con suy nghĩ nghiêm túc về việc liệu con nên đánh cược lòng tin của cha mẹ dành cho mình hay không. Mình nên đi đường vòng, nên quanh co bao biện, hay là mình nên đi đường thẳng, thành thực thú nhận để đối diện với sự thật, để cùng cha mẹ giải quyết vấn đề. Thứ tư, đó là tin con. Cho dù con đã thực sự nói dối và đã làm chúng ta phải buồn phiền, thất vọng, thì chúng ta vẫn cần phải tin con, phải cho con cơ hội để con điều chỉnh lại hành vi, lời nói của mình. Bởi nếu chúng ta một mực cho rằng con không còn đáng tin nữa, thì con cũng sẽ tin mình là con người như vậy. Con sẽ không muốn thay đổi khác đi để trở nên tốt đẹp hơn nữa. Bởi vậy, cho dù thế nào thì bố mẹ vẫn có lòng tin ở con, là một thông điệp quan trọng để con có niềm tin con là người tốt. Chỉ có hành động, lời nói của con là chưa đúng nhưng con sẽ sửa được. Ngoài ra, việc xây dựng niềm tin, khẳng định tầm quan trọng của niềm tin trong mối quan hệ gia đình và hướng con trở thành một đứa trẻ tự lập và sẵn sàng chịu trách nhiệm cũng là một việc vô cùng quan trọng. Bởi những đứa trẻ sẵn sàng chịu trách nhiệm và học cách chịu trách nhiệm từ nhỏ sẽ không cảm thấy sợ hãi khi phải nói sự thật. Sai thì sửa, có sao đâu. Chính là tâm thế quan trọng giải tỏa áp lực, giải tỏa những thúc ép từ bên trong, khiến con cảm thấy dễ dàng hơn khi đối diện với sự thật và có thể nói ra được sự thật cũng như suy nghĩ của mình. Thứ năm, đó là chúng ta hãy thay đổi cách phản ứng. Từ trước đến nay chúng ta đã có phản ứng như thế nào khi con nói dối? Vậy thì hãy thử làm điều ngược lại hay phản ứng khác đi với những cách mà con đã quen. Giả sử như trước đây, nếu thấy con nói dối là con không biết, tại người này người khác làm chứ không phải con, chúng ta sẽ nóng giận quát mắng con, thì hãy thử bằng cách im lặng, nhìn sâu vào mắt con, tỏ rõ là chúng ta đang buồn chẳng hạn. Trẻ thường rất nhanh nhạy, cho nên những thông điệp không lời nhiều khi lại hiệu quả và có giá trị hơn những lời rao giảng đạo đức mà chúng ta vẫn quen dùng. Và cách thứ 6, cách mà tôi gọi là giao tiếp kết nối, đó là nói chuyện, đối thoại với con một cách chân thành, không màu mè, không đao to búa lớn để kêu gọi sự hợp tác từ con. Đây là cách thức mà tôi thường sử dụng để nhằm chia sẻ trách nhiệm cùng giải quyết vấn đề, cho thấy được tầm quan trọng của con trong việc cùng xây dựng kết nối cũng như xây dựng cuộc sống gia đình. Đó là chúng ta ngồi lại cùng con, hỏi con xem vì sao con không dám nói sự thật, điều gì khiến con phải làm như vậy. Có phải con sợ bị phạt hay là do con không đủ lòng tin để kể ra sự thật cho chúng ta biết hay không? Chúng ta có thể hỏi con,
Vậy con hãy cho bố mẹ biết bố mẹ đã làm sai ở đâu, đã làm không đúng điều gì để con không muốn kể ra sự thật với bố mẹ nữa. Có lẽ là bố mẹ đã không làm tốt vai trò của mình, chứ không phải là con không làm tốt vai trò của con. Và con hãy cho bố mẹ biết bố mẹ cần phải làm gì để lấy lại lòng tin của con, để con thành thực hơn với bố mẹ. Bởi khi con nói dối, không thành thực với chúng ta nữa, có nghĩa là lòng tin của con dành cho chúng ta đã bị lung lay. Chúng ta không đáng tin tưởng để con có thể thoải mái chia sẻ, nói ra sự thật nữa. Thì việc chúng ta cần làm là lấy lại lòng tin ở con, chứ không phải chỉ mỗi việc con cần lấy lại lòng tin của chúng ta. Việc chúng ta thành thực cho con biết rằng chúng ta cần sự hợp tác của con, cũng như truyền tải thông điệp rằng chúng ta tin tưởng vào việc con có thể chung tay cùng giải quyết vấn đề, không những không làm mất đi hình tượng của ta trong mắt con, mà ngược lại khiến sự gắn kết, tin tưởng của con với chúng ta ngày càng bền chặt hơn. Với những ai không quen với cách đối thoại này thì có thể nó sẽ là một thử thách lớn, cần sự dũng cảm, cần vượt qua cái tôi to lớn của bản thân để có thể nói với con những lời lẽ ruột gan chân thành như vậy. Nhưng tôi cho rằng có rất nhiều cha mẹ đã làm được những điều này, và nếu bạn nhận ra được tầm quan trọng của giao tiếp kết nối trong việc dạy con thì bạn cũng sẽ làm được nếu như bạn thực sự mong muốn. Trên đây là 6 cách thức để ứng xử với sự thiếu thành thực ở con. Tôi xin tóm tắt lại như sau. Thứ nhất là rà soát, xem xét lại hành vi ứng xử, xem lại những hình phạt của mình đối với con và điều chỉnh. Thứ hai là công nhận những cố gắng thay đổi tích cực, hỗ trợ xây dựng bồi đắp lòng tự tin ở con. Thứ ba là thông cảm, bao dung với con. Thứ tư đó là tin con. Thứ năm là thay đổi cách phản ứng. Và thứ 6 là sử dụng giao tiếp kết nối. Nếu như bạn có những cách thức hay kinh nghiệm gì trong việc ứng xử với sự thiếu thành thực ở con khi con nói dối thì hãy chia sẻ ở phần dưới comment để mọi người cùng được tham khảo. Và nếu như bạn thấy những nội dung này là hữu ích thì nhờ bạn chia sẻ nó cho bạn bè và người thân của mình để nhiều người biết đến podcast hơn nữa. Cuối cùng thì nhờ bạn bấm nút like, ủng hộ công việc tôi đang làm và bấm nút theo dõi kênh để nhận được thông báo mỗi khi có podcast mới. Cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây và dành thời giờ quý báu lắng nghe những chia sẻ này. Chúc các bạn một ngày Chủ nhật hạnh phúc và bình an. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.